lên để đơm. Này mà nuôi đến mùa hè là kinh lắm nhỉ. Nó dạn à. Mình quen lắm mà. Đừng ném gần hút mặt. Gọi tay xuống nó còn đớp vào tay mình. Ừ, đúng rồi. Đớp là mút thôi mà. Cái răng của nó sắc thì nó còn đớp. Cái gì mà cụt. Vâng, hôm nay bác tốn mất bao nhiêu cái chun rồi? Có 3 cái chun rồi bác cũng tính phí.